Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu về nước trà xanh. Xin chào tất cả các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan những đồi chè ở vùng Trung Du Bắc Bộ quê mình. Ở quê mình nổi tiếng với rừng cọ đồi chè và vô vàn những món ăn mộc mạc dân dã khác. Ngay từ khi còn nhỏ, mình đã gắn bó với cây chè. Nhà mình ngày ấy trồng nhiều chè lắm, nên mình cũng được trang bị những kiến thức hiểu biết cơ bản về đặc trưng của cây chè, cũng như cách thu hoạch, cách chế biến nó. Hôm nay bắt được một ngày đẹp trời, mình phải nhanh chóng chuẩn bị hành trang để lên đồi chè, ghi lại những khoảnh khắc tươi non mơn mởn của những búp chè. Khung cảnh ở đây thật yên bình và thanh mát đến lạ thường. Trước đây thì cây chè được trồng bằng hạt, nhưng thời gian phát triển chậm, không năng suất chất lượng. Còn bây giờ cây chè giống được ươm bằng cách giâm cành trong các túi bầu, khoảng vào tháng 1 và tháng 2. Rồi sau đó người ta sẽ mang túi bầu đất đi trồng vào khoảng tháng 3. Khi cây chè phát triển thì cần cắt tỉa, tạo hình định kỳ để cây có thể phát triển tập trung tốt hơn, không bị phân tán dưỡng chất. Nhờ vậy sản phẩm chè khi thu hoạch đạt chất lượng cao hơn, cây cho năng suất tốt hơn. Những cây chè không được phép phát triển tự do mà được cắt tỉa gọn gàng. Bởi vậy khác hẳn với những quả đồi khác, đồi chè luôn gọn gàng. Những cây chè có độ cao bằng nhau, trông thật đẹp và ngăn nắp. Cây chè là một trong những cây công nghiệp đem lại giá trị kinh tế cao. Không chỉ thế, chè xanh mang lại nhiều lợi ích cho con người bởi trong lá chè xanh có chứa nhiều hoạt chất, vitamin và các thành phần khoáng chất có lợi cho sức khỏe con người. Tác dụng của cây chè, nhất là thành phần của lá chè, từ lâu đã được chứng minh trong việc hỗ trợ sức khỏe và làm đẹp, khử mùi. Ngoài ra, chè có tác dụng diệt khuẩn, kháng viêm, chống lại các chất phóng xạ, tia cực tím, ngăn ngừa não hóa, thúc đẩy quá trình bài tiết và tiêu hóa, giảm cholesterol và ngăn ngừa các bệnh lý về tim mạch, kiểm soát cân nặng và bảo vệ chức năng gan. Các bạn ạ, sau một hồi ngắm nhìn những đồi chè tươi tốt thật đã mắt thì mình quyết định hái một nắm chè tươi về để nấu nước chè giải khát thanh nhiệt. Vào những ngày hè oi bức như thế này thì còn gì tuyệt vời hơn khi được thưởng thức một ly chè xanh mát lạnh, giải tỏa cho những cơn khát. Sau một hồi thưởng ngoạn phiêu du trên những đồi chè, giờ mình quay trở về nhà, nhóm bếp củi và bắt đầu với nồi nước chè xanh của mình. Mời các bạn cùng vào bếp với mình nhé. Như các bạn đã biết, chè xanh là một thức uống quen thuộc tại Việt Nam. Một chén chè xanh ngon thể hiện sự tôn trọng và hiếu khách của chủ nhà. Tuy nhiên, có rất nhiều người pha hãm chè xanh thường bị đỏ nước, khiến cho chè xanh không còn vị thanh mát tự nhiên. Vậy làm thế nào để có nước chè xanh tươi ngon? Trước hết bạn cần phải chuẩn bị lá chè tươi. Ở đây mình sử dụng một nắm cành chè tươi, tương đương khoảng 300g lá chè tươi. Một lưu ý khi chọn lá chè tươi ngon là lá chè không bóng bẩy, lá nhỏ, màu xanh sẫm, đều màu. Nên chọn phần lá bánh tẻ, không nên chọn lá già quá và dập nát, khi nấu nước sẽ bị chát. Bạn có thể sử dụng nước mưa hoặc nước giếng khoan đã lọc sạch, cho vào nồi hoặc ấm chuyên dụng đun sôi. Khi nước sôi thì không được để lửa tắt, phải đảm bảo nước có đủ nhiệt độ để hãm chè. Ở đây thì mình sử dụng nước giếng khoan đã lọc sạch để đun sôi và hãm chè. Sau khi rửa sạch lá chè thì mình thích cho thẳng vào nồi nước sôi đang đun trên bếp. Còn mẹ mình thì thích vo nhẹ và cho vào một cái bình
trụng qua nước sôi và hãm như thế này. Các bạn ạ, sẽ là tuyệt ngon nếu có thêm một đĩa kẹo lạc để nhâm nhi cùng bát nước chè tươi. Và bây giờ thì mình sẽ nhanh chóng chuẩn bị một vài nguyên liệu cơ bản để làm món kẹo lạc. Các bạn ạ, để làm món kẹo lạc truyền thống đơn giản hôm nay thì mình sử dụng 600g lạc nhân và 250g đường. Sau khi cho đường lên chảo nóng thì mình thêm vào đây một thìa nước. Khi thấy đường trên chảo chuyển sang màu cánh gián thì mình sử dụng một bát nước, nhỏ đường vào, thấy đường vón cục, không tan ra, như thế này là đường đã đạt yêu cầu. Các bạn ạ, nói về cảm nhận khi uống nước trà tươi thì mình thấy nước trà tươi có màu vàng nhạt đẹp mắt, có vị hơi ngọt lợ và mùi thơm nhẹ của lá trà. Ngồi nhâm nhi một ly trà tươi, ăn thêm một miếng kẹo lạc thì quả là tuyệt vời. Với nước trà tươi thì bạn có thể uống nóng hoặc uống cho thêm một chút đá thì cực kỳ mát lạnh.
Giờ thì mời các bạn thưởng thức trà xanh với mình nhá. Mình đã làm xong món kẹo này. Đây là món kẹo lạc mình đã làm xong này. Tuyệt ngon các bạn. Các bạn ạ, còn để bảo quản được kẹo lạc trong lọ một vài ngày mà vẫn đảm bảo được độ giòn, khô ráo thì mình sử dụng bột đỗ tương đã rang chín và xay nhuyễn. Mình sẽ làm như thế này này. Các bạn thân mến, giờ thì mình đã hoàn thành xong nước chè xanh và kẹo lạc rồi. Nước chè xanh là một thức uống ngon, giải nhiệt cho mùa hè oi bức, đơn giản, dễ làm mà lại tốt cho sức khỏe gia đình. Chỉ mất một vài phút là bạn đã có ngay một loại thức uống thanh mát này rồi. Chúc bạn có thêm một thức uống tốt trong thực đơn gia đình nhé. Giờ thì mình xin dừng video ở đây. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Nếu video có một chút hữu ích, xin hoan hỉ tặng cho mình một like, một comment và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Đừng quên ấn vào nút hình quả chuông để cập nhật những video mới nhất từ Simple Living VN bạn nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những vlog tiếp theo. Bye!